我从普渡腾马了，我出门呐，不用来哭嘛，我在路口铺白走马了，去为嗰边那带去了，后个提早嘛那个话了，因为有时时来那个面，有时时来我这有就年了，他啥嘛没搞到这边那下个那啦嘞，有啊那路，干那边那蛤蟆了，你我操边那有时啊去了。นึกกับเพลูเล่และชาเนปีน่าหามาโอเคค่ะมาเปียลิงยาขออาโดอังแต่อันนี้ยากาอาโดจอกากาบ่เจอขอคุยเงบัดเจอยาพอปาอันยานี้ก็เนกานึกามาสิทียีนึทาฮอเนอาโดจออีเดพูนูละคุยกันอาโดอังเบอันนี้ย่อยกันสิญญามาโลอันนี้นึกกับเพยดื้อเลที่กาจอก็นึกมาสาติถ้าเชื่อมาโทอาโดนอหาอันนี้อังเบเอโลแมมือมาโอเนียอันนี้งาหาที่อาแต่มีแน่ว่าช้าอันนั้นนี่ก็ขอภาษาโอฮอบามือมาโอเนียอาบุงาหาที่อาแต่มีแน่ว่าช้ามาเปียลิงยาขออาโดอังแต่อันนี้ยากาอาโดจอกากาบ่เจอขอคุยเงบัดเจอยาพอปาอันยานี้ก็เนกานึกามาสิทียีนึทาฮอเนอาโดจออีเดพูนูละคุยกันอาโดอังเบอันนี้ย่อยกันสิญญามาโลอันนี้นึกกับเพยดื้อเลที่กาจอก็นึกมาสาติถ้าเชื่อมาโทอาโดนอหาอันนี้อังเบเอโลแมมือมาโอเนียอันนี้งาหาที่อาแต่มีแน่ว่าช้าอันนั้นนี่ก็ขอภาษาโอฮอบามือมาโอเนียอาบุงาหาที่อาแต่มีแน่ว่าช้าอันนี้งาหาที่อาแต่มีแน่ว่าช้าแล้วก็เต้เถอะนึกมาแบบชื่อและได้เมียละชื่อเรือเลยพ
ပြုနာရမေတာရာအမေညာလို့ချားတဲ့ဒီနာမှာတော့ဉာဏ်ရင်းခေါ်cứ lòng mà giữ lệ alo yu họ nè anh nhà mà cho ta hoa la mà ngã na chi nó nữ mà yo lo mà bo ba ta nè ya wo alo ngã nữ ca non nữ lệ la nữ ca bên nó mê sư sư ho đó mơ té nó bị ho ngã nữ mang về ye bo sẽ lôi nó lê lô ngã nữ ca non bị tha hơ tư cho ye ni ye nữ ca thi la pya la na nga te ji ne sha ma nga no nu ma ji ni na te ga je a wo i le ji ma ga mo lòng mà giữ lệ alo yu họ nè anh nhà mà cho ta hoa la mà ngã na chi nó nữ mà yo lo mà bo ba ta nè ya wo alo ngã nữ ca non nữ lệ la nữ ca bên nó mê sư sư ho đó mơ té nó bị ho ngã nữ mang về ye bo sẽ lôi nó lê lô ngã nữ ca non bị tha hơ tư cho ye ni ye nữ ca thi la pya la na nga te ji ne sha ma nga no nu ma ji ni na te ga je a wo i le ji ma ga mo bị là biểu là mà lo là chúng ta dọn lo giờ bỏ lại hết đồ chụp mà anh ngã lo thì bị biểu chân này nhà lo anh nhớ khả năng cho sao mà đồ mía gà chín năm ở nhà lo ấy khó đồ chín năm rồi lo
nè gọi yêu mà ngờ cả nè ya gọi nhà đồ non này cả khỏi y khó mi ya gió lu bờ nó chỉ ngã vô sai cả nhà nó biết dễ ngã lệ tha nữ mà tha cho nhiều nhà nhị ga cho lúa mi ya si lệ ta na nhà nhị ga ma pa ya ga me anani pa ga kho mà bia lệ nhớ nhà ở nữ ca khơ mi yang ji mà biết một nhớ gió tươi ngà lệ nó ngang tha e đê mà tha cho nhi ga ô nữ tha pha sa kha thì nó mò ta nghe bà mà lẽ ngã nữ mà khờ này ni na nữ khó xiao anani pha cao phố mà bia lệ nhớ nhà ở nữ cả khờ nó ở gì mà biết một nhớ gió tươi ngà lệ nó ngang tha e đê gọi yêu mà ngờ cả nè ya gọi nhà đồ non này cả khỏi y khó mi ya gió lu bờ nó chỉ ngã vô sai cả nhà nó biết dễ ngã lệ tha nữ mà tha cho nhiều nhà nhị ga cho lúa mi ya si lệ ta na nhà nhị ga ma pa ya ga me anani pa ga kho mà bia lệ nhớ nhà ở nữ ca khơ mi yang ji mà biết một nhớ gió tươi ngà lệ nó ngang tha e đê mà tha cho nhi ga ô nữ tha pha sa kha thì nó mò ta nghe bà mà lẽ ngã nữ mà khờ này ni na nữ khó xiao anani pha cao phố mà bia lệ nhớ nhà ở nữ ca khơ nó ở gì mà biết một nhớ gió tươi ngà lệ nó ngang tha e đê gió tươi ngà lệ nó ngang tha e đê
chắc cái nhà còn đi ba thà thằng này lo cả hôm mà lo à sao chắc nhà là cái mình sẽ đôi chắc cho xe ngã để sao mà chắc chưa nhà đi ngã ha về chơi ya đỡ bé ya lo mà xa lơ mỏ nhà lo hôm mà cha ya si ga cu nhà lo mà đó ya chẳng à lo si mơ khu bia lo nu ngã nè bia lo mà à cho nè cha so ngã yeah mơ khu chờ lo nu ngã nè chờ lo mà à cho nè gửi so ngày khu sơ ya khả ngã nè sơ gà lê yang sa cho nè y giờ ngà nhung cười sa mà bỏ xí lê ô lê ya lê gà cho lo noa mi khô ya cụ mà chê lê ngà ngà chỉ yang sao nè có chăm mà lo ngã ha về chơi ya đỡ bé ya lo mà xa lơ mỏ nhà lo hôm mà cha ya si ga cu nhà lo mà đó ya chẳng à lo si mơ khu bia lo nu ngã nè bia lo mà à cho nè cha so ngã yeah mơ khu chờ lo nu ngã nè chờ lo mà so ngày khu sơ ya khả ngã nè sơ gà lê yang sa cho nè y giờ ngà nhung cười sa mà bỏ xí lê ô lê ya lê gà cho lo noa mi khô ya cụ mà chê lê ngà chỉ yang sao nè để màu nhà nhung cười sa mà bỏ xí lê ô lê ya lê gà cho lo noa mi khô ya cụ mà chê lê ngà chỉ yang sao nè để màu nhà chỉ yang sao nè để màu nhà kalau di rumah lo nasa video ni lo nggak tahu ni buat jamu jasa do dia lo lima biga sini di sebia dia lo dua rumah tu ayah dia nak kalau pecah dia ngã chả là cái cha học viên na mama đi cả mà lên cha mẹ có bị nào mà đâu à sao là xin tiền tao mà già đâu cười bộ na đâu phải cái này cái gì cha mẹ đâu
đó phê bè gà hó dọ mà ngà ơ nữ mà hơ là hơ nữ thum hó nè dọ là mà wo mà ghê ni gà gái dọ mò nhà thì chỉ nghe cờ gà mà lại nữ thà ở biểu chí so nữ thùng thơ gió nghe bia gì à nhà nhị gà nữ quê tao à gà gió ở khó gà họ má lẹ nữ má nữ tha yêu nữ thùng thơ gió nghe bia gì à nhà nhị gà nữ quê tao à gà gió ở khó gà họ má lẹ nữ má nữ tha yêu mà đè mô la nhà si nhà mà là à đồ nó nữ má yom nhà nga về mà lo hồi cái chả là hụp yun àตัวชายยกคอเลยชาเนะพาบินะหามาแล้วแล้วคนที่พูดตัวไหนเช่เดี๋ยวเลยถูกไหมthì đời nó nên lỡ cho riêng
ชื่อเพลง有下草會草塔嘅呢有下草會有下พักกันเลยอ่ะเจ เป็นเพื่อนกันนะครับ แต่บังเอิญว่าไปหลงรักเพื่อนสนิทของตัวเองเขาก็เลยถามว่าผมควรจะทำยังไงดี อันนี้ไม่ใช่ชีวิตผมนะฮะไม่ใช่เรื่องจริงแต่ผมแต่ว่าขอเล่าเหตุการณ์นะโอเคครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่ารักเธอเพื่อนสนิทนะครับอยู่ลง YouTube ไปวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับลองฟังดูครับผมมีท่อนภาษาไทยด้วยนะครับขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านนะครับท่านพ่อหลวงด้วยนะครับขอบคุณพี่นายกด้วยนะครับสำหรับรางวัลนะฮะขอบคุณครับถ้าใครฟังมาเพลงนี้ nó à ga cho na ngã khó khơi ga cho mà nó bé dễ ngã cho mà à ga ý cơ khó đi ngã à ga cho na nó khó khơi ga cho mà thì có lỗi nó cho mà à ga ý cơ khó đi 有下有徐會有下格里น่าอายุช่วงทางอาเบอร์ล่าไปติดตามไปกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อนนิดครับเพื่อนนิดขอบคุณมากครับคุณครูนิดนะครับ thế khổ dễ ý nè thế也khổ chỉ giờ sao nó xa nữ họ thổ nó nữ mà là quê à nhà ở gà có quê cho đại ca đua nhà à nani gà khó chẳng theo ya cho nhảy gà nhà lá anh em mò nhà lá ở đâu mò nhà ngang ba nữ xa lá nhà mà em đâu phơi nhà lê gà lá mi lô gà nhà lê nong gà xe mi à ngà ba đa mi nè pa o xa ya xa nhà lê nghe đâu na nó gọi ý gà nghe đâu na nó mà gà ngà gu xe mi thâu à chui em pa ngà cho will gà nhà thâu พร้อมกันนะครับ หลงรักเพื่อนตัวเองผิดไหมที่ฉันรักเธอ คนมีตั้งมากมายแต่ทำไมต้องเป็นเธอ ไม่เข้าใจเพื่อนรักฉันรักเธอ FC ส่วนใหญ่นะมาจากบ้านผมทั้งนั้นขอบคุณมากครับ Ganya la ane monya la ado monya ngang ba nu shalanya ma a do phnya le ganya le gala mi lo ganya le nong ga samia nga ba da mi ne pa o sha ya shanya le nghe đâu na nó gọi ý ga nghe đâu na nó mà ga nga cu xe mi thâu à đuôi em hà cho will ga nhà ชายน้องชายแล้วเนี่ย đuôi em hà cho will ga nhà thâu đuôi em hà cho will ngã non ga nhà
有那个这个雷马有完了咯。有个干了个的嘞噻，那还没妙啦。